mua thỏ không? Thỏ bán Tết nè, có ai mua không? Nè quý vị, hôm nay á, bên Canada bão tuyết. Quý vị xem nè, ngập lên tới cửa sổ nè. Đó, ngập đến cửa sổ vậy đó quý vị. Đó, bên ngoài tuyết trắng vậy đó. Trắng héo hết vậy đó, ra bên ngoài cửa sổ đó. Mà quý vị coi là từ cái cửa sổ này mà đi xuống dưới đất nè, là nó bao xa. Nó hơn cả mét luôn đó. Đó. Và bên ngoài đó là từ ở dưới đất này mà lên tới trên đây luôn đó. Ở đây mình trong nhà, cửa sổ nó ngập. Đó, tuyết nó ngập đó quý vị. Đó, bên ngoài đó tuyết phủ trắng hết vậy đó. Rồi hôm nay lại nó ngập quá, nó bít cái đường ống dẫn cái máy sưởi á. Nó làm cho bít cái ống nó lại, máy sưởi hư luôn. Làm hôm nay các bé phải ngủ ở dưới nhà. Bây giờ mình để cái sưởi nhỏ cho các bé. Cái cửa phía sau này đâu có ra được đâu, nó bít bùng vậy luôn nè. Mở ra là tuyết nó lùa vô trong nhà, đâu có mở được. Hôm nay đường xá là một màu trắng vậy nè quý vị. Đang bão tuyết. Ngập hết. Nè quý vị, đây là trước nhà của Nguyên Thảo nè. Có cái xe đậu trước nhà mà bây giờ nó bị lấp luôn nè quý vị. Tuyết lấp luôn nè quý vị. Đó. Ghê chưa? Tuyết lấp trời đây lạnh quá. Lấp xe luôn quý vị ơi. Cái này chờ khoảng chừng mấy ngày tuyết nó tan rồi bắt đầu mấy xe mới lấy ra chạy được chứ sao ra. Đó, thằng trước nhà Nguyên Thảo phải cào tuyết cho sạch đó, chứ không mấy là ra không được đó. Đó. Ông trời ông thương, ông cho mỗi nhà đóng rồi quý vị. Cho mỗi nhà đóng tuyết vậy đó quý vị. Giờ này là 6 giờ rưỡi tối Canada. Ôi lạnh quá, thôi Nguyên Thảo vô nhà. Đây Eva và CJ vừa mới tắm xong nè. CJ. Eva nữa đó. Ngồi xuống coi, ngồi xuống. Lucky và Cutie đang tắm này nè. Chờ ảnh ngồi ảnh chờ. Lucky ngồi chờ á con. Chờ em tắm xong rồi con tắm. Lucky ngoan đó. Anh sấy ra hai đứa kia đi. Dạ. Để em sấy. Bình thường á mình tắm á là mình cũng sấy cho các bé khô rồi mới mặc đồ, nhưng mà nhiều khi mình không có quay cái phần sấy á thôi. Có nhiều người nói sao không sấy tóc cho các bé khô, phải sấy khô chứ không có khô lạnh á. Ở đây các bé tắm cũng bằng nước nóng không à, không có tắm nước lạnh đâu. Thời tiết bên đây á, là xài nước đều là xài nước nóng hết. Ở đây nước có hai cái dòng nước nóng và dòng nước lạnh. Pha vô đều ấm rồi mới tắm cho các bé. Chứ còn không có tắm được nước lạnh đâu. Ở Việt Nam thì tắm nước lạnh. Cho nên mùa đông mùa hè nước nóng lạnh cái nào cũng có hết.
Ok, giờ để sấy cho xí chê với bà nha. Anh sấy cho xí chê với bà giùm em đi. Ok, giờ cho tắt máy sấy không có chiếu được. Mình sấy ra thiệt khô rồi mình mới mặc quần áo cho bé, chứ mùa đông mà không có chăm kỹ là nó bệnh á. Chiếu bên đó. Sấy bụng sấy bụng cho khô. Tóc dài che mắt cái đường đâu ngồi lên. Chút xíu mami cột cho con. Ngồi lên sấy bụng con. Ngồi lên sấy bụng. Đó, ngồi lên sấy bụng đó. Chị và đang được chải tóc đó. Cái đi ngồi cha hả? Cái đi Lucky xí chê nè. Cha mặc đồ. Cha mặc đồ á con. Mình cột tóc cho bé lỏng chứ không có chập. Con ngồi lên mới mặc đồ cho con. Ngồi xuống con. Ngồi xuống. Mấy nhỏ này xài hết chai nước hoa của mình rồi quý vị. Chanel number 5 nè. Mua về mình thích mua nước hoa mà không có xài, tại nhỏ này xài không à, mấy đứa này xài không à. Xài mấy con hoa Pháp không á? Xịn lắm á, xịn lắm á. Mì tắm cho con rồi con cảm ơn mami sao? Bà cảm ơn sao? Tay con đâu? Cảm ơn mami sao? Hai tay cảm ơn sao? Cảm ơn mami đi. Cảm ơn sao? Tay con đâu? Tay đâu? Hai tay. Giỏi vậy hả? Tay đâu? Làm sao? Hai tay vậy là cảm ơn sao? Kêu rồi ngồi đây. Ngồi xuống, đến nhỏ này. Em kêu đi nhìn muốn mặc đồ. Con ngồi lên mami. Con ngồi lên đàng hoàng coi. Kêu đi ngồi lên con. Nhỏ nha. Đi giỏi nha.
con ngồi xuống. Rồi ngồi xuống cảm ơn mami đi. Kêu đi. Mami tắm xong cho con làm sao, tay con đâu, cảm ơn mami làm sao? Giỏi vậy á. Vậy hả? Rồi con ra đây ngồi. Con ngồi đó, con chào mami. Si chê đâu? Si chê ra đây ngồi. Con ngồi lên mặc đồ. Chê ngồi lên mặc đồ con. Ngồi lên. Ngồi thẳng lên mặc đồ. Si chê. Xin chị cảm ơn mami đi. Cảm ơn mami, con ngồi xuống, con ngồi thẳng xuống. Cảm ơn mami sao? Tay con đâu? Tay con đâu? Hai tay cảm ơn. Thank you mami. Thank you. Hello hả? Hello, giơ lên. Hello, giơ lên. Cái tay cao lên. Tay này cao lên. Cảm ơn sao? Hai tay con đâu? Hai tay, cảm ơn vậy hả? Hai tay đàng hoàng, cảm ơn đàng hoàng. Giỏi, giỏi. Tôi thích kìa, anh thích kìa. Rồi Lucky đâu? Con ngồi xuống. Con ngồi xuống đàng hoàng. Tối nay lạnh lắm. Cho mặc ấm. Mặc ấm ha, ngủ ngon ha. Rồi con cảm ơn mami sao? Tắm cho con rồi đó, con cảm ơn sao? Tay con đâu? Cảm ơn mami sao? Hai tay. Giỏi. Giờ đi xuống nhà. Mami cho ăn cái trứng, xong rồi đi ngủ ha. Tụi con ăn tối rồi, giờ ăn cái trứng nữa rồi đi ngủ nha. Tối nay không có ngủ trên lầu, ngủ dưới nhà thì trên lầu hôm nay bị cái hít nó bị nghẹt rồi. Nó không chạy rồi. Giờ có cái hít nhỏ ở dưới nhà thì xuống nhà nằm dưới nhà nha. Giờ theo đi xuống nhà đi con. Ok. Đây bà đi xuống nhà con, đi rồi. Ok, xuống nhà nha. Chê, con nằm để chơi hả? Đây, các bé vừa tắm xong, bây giờ chuẩn bị ăn tối để trước khi đi ngủ. Đây, mami cho các bé ăn gì đây? Các bé ăn tối rồi, ăn thêm cái trứng nữa cho nó ngon mà. Được ăn tối rồi, bây giờ ăn thêm mỗi đứa cái trứng nữa trước khi đi ngủ, sướng quá ta. Ở bên ăn trứng rồi con. Anh Lucky ngồi để chờ nè. Nghe bạn ngồi kìa. Bà ngồi ở đây nè. Ngồi á. Để mami cho, mày im đó, mami cho con ra đây ngồi ăn. Ngồi ở đây hết rồi hả? Chuẩn bị ăn các con. Ăn đi con. Vô ăn đi, kêu đi. Kêu đi, ăn đi con, giỏi. Vô ăn đi con. Eva, ăn đi con. Chơi ăn con. Kêu đi. Trời ơi, giỏi vậy, ăn đi con. Ăn, giỏi. Kêu đi, ăn con. Giỏi, ăn. Xin nữa, mami cho ăn đi con. Đứng lên đi. Đứng lên, đi vô ăn. Giỏi. Kêu đi, ăn đi con. Giỏi. Lucky. Eva, chơi ăn con. Ăn đi con. Đi chào mời nữa. Ăn đi con. Giỏi. Ăn đi rồi đi ngủ. Ăn thì đi ngủ, tắm sạch sẽ rồi đó. Tối hôm nay lạnh lắm quý vị. Ở Canada tối nay trừ âm 38 độ cho tới 42 độ C đó. Hôm nay heat nhà mình bị hỏng. Các bé phải xuống dưới nhà mà ngủ để xài cái heat nhỏ cho ấm. Rồi kêu đi ăn lẹ chưa? Cái gì làm sạch rồi hả? Rồi nhỏ mà có vỏ cái đi. Ăn cái gì đó ăn chút xíu là sạch hết rồi.
Đến hai bà cũng hết rồi kìa. Rồi. Lucky ăn đi con. Hai thằng trai ăn chậm không? Mấy em nữ này ăn giỏi ha. Mấy em nam thì ăn không ăn hết vậy. Ăn đi Lucky. Ăn đi con. Ăn mới đi thương. Mày ăn đi con. Này, Lucky. Lucky ăn xong rồi. Cái này ăn xong rồi ngồi đây ha. Nè, Lucky ăn này con. Ăn. Giỏi ăn. Ăn đi ngủ. Ăn đi. Thương. Thằng này thương mà. Nè, nó đi đút cho nè. Mấy đứa con gái này ăn giỏi quá, là quên cái sạch dĩa rồi. Cái thằng này phải đốt nữa, trời ơi công tử quá con. Mày mà đi lính là chết đói. Nè. Ăn đi mà thương à. Ăn đi thương. Ăn đi con. Nó ăn cái gì? Chắc nãy nó ăn no rồi. Ăn no rồi giờ cho ăn thêm cái trứng không muốn ăn nữa rồi. Cái anh này tặc nha. Đợi ăn hết xong rồi. Ê bà nó dòm coi si chê không ăn cho nó. Sao con? Bà muốn ăn phần của si chê hả? Không, ăn được một trứng thôi, ăn nhiều trứng quá bệnh á. Si chê thấy không? Đợi mấy anh chị ăn hết rồi mới ăn. Mấy em ăn hết rồi mới ăn. Anh cả luôn chờ đợi á. Nhỏ nhất mà lại lớn nhất. Chờ mấy em ăn hết rồi xong rồi mình mới ăn. Rồi, em cứu đi đây nè. Em cứu đi ăn xong rồi ngồi chờ. Giỏi không? Ăn cái đi. Cái đi ăn xong rồi hả? Ăn xong rồi đi ra ngoài kia uống nước nha. Uống nước xong đi ngủ nha con. Chị chơi ăn đi con. Con trai. Ăn đi. Đây hôm nay lạnh quá quý vị ơi. Máy thì hư rồi, máy sưởi trong nhà bị nay lạnh quá, cái tuyết nó ngập cái ống máy sưởi nó bị hư rồi. Nó thổi ra không được cho nên nay cho các bé ngủ dưới nhà. Đó, cái này là cái nệm nằm của các bé đó. Ấy vô con, rồi. Em bà nhảy vô nằm con. Hả? Em bà nhảy vô. Đúng rồi. Đó, tối 4 đứa nằm đây ấm. Để đây cái hít đây để con ngủ cho ấm. Cái này cái hít nè. Để xà gọi ra chỗ khác nữa vô nó nóng quá. Các bé có phòng trên lầu nhưng mà nay mình để cái hít này mình sợ tụi nó nhảy tới nhảy lui rồi lỡ đổ hít vô cái thảm rồi cháy, cho nên cho xuống dưới nhà. Đã không con? Ê, nhảy ra cho má mi coi coi, nhảy ra. Đâu nhảy ra thử coi, nhảy ra rồi nhảy ra với vô dễ không? Nhảy ra con. Nhảy ra thử coi con. Nhảy ra má mi coi coi. Không ra ha, không thành ra. Ổng có trong đây ổng không ra luôn. Em quá không thành ra hả con? Tới đây ngủ đây nghe con. Má mi để cái hít ở đây nè, cái hít của các bé đây. Cho nó ấm. Để đây thì nó an toàn hơn, còn trên lầu thì cái phòng của các bé nó có thảm. Mà tụi nó chạy nhảy mà đổ cái hít này cái là cháy nhà. Đây này, tụi con ngủ đây nha. Ha. Trời ơi, Eva nằm kìa Eva. Rồi nằm sướng quá rồi không thèm. Gọi không thèm giờ nhìn má mi luôn. Eva đâu? Con gái đẹp đâu, đẹp đâu. Con gái đẹp đó. Ôi nằm đó hả? Đây nè, Eva nè. Ôi Eva. Ôi tới đây ngủ đây nghe con. Nghe con. Đâu này nhìn đi nè. Ôi đẹp vậy á hả? Anh kêu đì cũng đẹp nữa nè. Nói tên kêu đì ngoắt đuôi á. Rồi thì tối nay các bé ngủ ở đây. Ngày mai người ta đến người ta sửa hít rồi ngày mai ngày mốt không biết nữa, nhiều nhà cũng bị hư lắm quý vị ơi. Nằm đây im quá không muốn nhảy ra. Kêu nhảy ra nhảy vô thử coi sao không thèm nhảy luôn. Êm quá, thích quá, cái này ấm lắm. Nằm xuống ngủ đi con. Em vào nằm xuống ngủ con. Nằm xuống.
Nằm xuống. Nằm xuống ngủ đi con. Mặt Judy cũng dễ thương lắm nè. Judy đẹp hả? Ai đó con? Ai đang can vậy? Ai đi trước nhà đó, cái chuông nó báo là Lucky lên tiếng nè. Ai đó hả con? Con hỏi ai đó hả? Anh buồn ngủ, con mắt anh diêm mắt lớn mắt nhỏ. Buồn ngủ rồi đó. Thôi ngủ đi. Rồi thôi bye bye nha, bye bye con nha. Ok. Ngủ ngon ha. Ngày mai thức dậy. Ngủ ở đây đi. Bye. Mùa đông nằm vậy thì ấm lắm nè quý vị.